Nhiều anh em cứ hỏi mình mấy con phím khoảng cũ, TKL, Hot Swap. Hồi trước thì hay nói con gì nhỉ? Cái gì của FL ấy nhỉ? MK870. Cái nhầm 870 thì con đấy mạch xuôi các thứ rất là xịn sò, nhưng mỗi tội gần một củ mới chỉ có là con kit thôi. Mà lại còn không có 31. Phiên bản 31 của nó là tới 1,3 triệu lận. Theo mình nhớ không nhầm là như vậy. Nhưng mà hôm nay thì khác. Đấy. Đây là một em full phím đến từ thương hiệu Aula. Đây các bạn thấy chưa, Aula này. Đấy, mình đã từng ăn bóc cái con kia, cái con Aula gì đấy, nhôm hẳn hoi luôn. Đấy, full phím cũng khoảng một củ. Nhưng mỗi tội con đấy là layout 65%, 60 mấy phím thôi. Thì anh em bảo vẫn còn hơi ít phím. Đấy. Khổ. Chiều lòng anh em thực sự hôm nay mình chốt con này. Con này thì có điều nó là một ngược. Đấy, rồi full phím 31 hẳn hoi, có swap hẳn hoi luôn. Giá chưa đến củ. Anh em mà săn sale trên Lazada các thứ thì chắc chỉ còn cỡ khoảng 800 mấy chục nghìn, gần 900 nghìn thôi. Ồ, vẫn còn nguyên siêu luôn à. Nhiều siêu quá. Đấy, nguyên luôn nha đây anh em. Mua về rồi để nguyên, làm video unbox chia sẻ để cho anh em những trải nghiệm đầu tiên luôn. Nó phải như thế. Cái này nó gọi là real. Đấy. Review thật, sản phẩm thật, review thật. Ok. Ô, mình nhớ là mình đâu mua bản Blue Switch đâu nhỉ. Thôi cái đấy thì mua nhầm mẹ bản Blue Switch anh em. Mua nhầm mẹ bản Clicky rồi. Chúng ta vẫn có đầy đủ keycap puller, switch puller này, sợi cáp các thứ này, đầy đủ hết, không thiếu gì cả. Nói chung là full phím, giá gần một củ. Ui tín luôn. Ôi, ta-da. Ui, lại gần vào đây. Anh em nhìn quả cây cáp này, chất vãi. Profile này là ASA rồi. Ui, chơi nhờ. Thế mà có gần củ. Mà trong cái đó chúng ta còn có 3 màu sắc khác nhau để các bạn lựa chọn. Có cả phiên bản trong suốt cơ, để mà cho nó giống đèn ngủ ấy. Mình thì không chơi đèn ngủ mấy cái kiểu. Nói gì đi anh em. Lại bảo không đẹp đi. What the fuck, 1 triệu đây á. Cháy thế nhở. Để xem đèn đóm chỗ nào ấy nhỉ. Đèn đóm đổi chỗ nào. Anh em đợi tí. À đây, đèn chắc là chỗ này. Không phải, đây là tăng giảm thôi. Kệ mẹ nó đi. Ok, phụ kiện bên trong hết rồi. Rồi. Bây giờ sẽ nói từ từng cái một. Thứ nhất là con này là layout, đây là TKL thì các bạn thấy này, đây là layout TKL tiêu chuẩn, full nhựa ấy. Con này chỉ là full nhựa thôi chứ 1 triệu mà đòi nhôm nữa thì tôi không hiểu các người anh em đòi cái gì trong cái tầm này. Rồi chúng ta có led từng phím này. Không, có led viền thôi. Ui, led viền nữa. Cháy thật sự. Ui, led viền bên này đẹp. Chất lượng đấy. Mạch thế này nhìn này là biết là mạch ngược rồi các bạn. Mạch ngược nó hắt lên trên này. Hắt lên trên như này thì anh em mà mua những cái con switch mà nó theo kiểu dạng Milky ở phần top á, ví dụ như con Gateron Milky Pro Yellow á, thì cái phần led của chúng ta sẽ được tỏa một cách đều hơn. Chứ còn cái kiểu led như này này là nó sẽ kiểu dạng trong suốt thôi. Đấy, trong suốt lên là đây là nó chỉ có hắt lên một chút xíu ở cái phần bên trên, chứ nó không tỏa đều ra. Tỏa đều chắc chắn là nó sẽ đẹp hơn, tại vì cái Milky nó như kiểu là một cái led diffuse ra ấy. Nó rất là đẹp. Rồi chưa kể nữa, cái cây cáp này thì cây cáp kiểu clear, ASA clear. Tuy nhiên thì mình nhận ra một điều là cái kiểu in của nó không phải là cái loại chất lượng tốt cho lắm đâu. Đây này anh em nhìn này. Thử nghiệm luôn. Chà. Đấy. Anh em nhìn cái kiểu in ấy, nó cái phần ký tự in này nó được lồi lên một tí. Không biết anh em nhìn có thấy rõ hay không, nhưng mà lồi lên một tí này, gõ xong một khoảng thời gian chắc chắn là cái này sẽ bay hết màu sơn đi. Bay hết màu sơn rồi, ký tự chắc vẫn còn. Đấy, nhưng mà nhìn như thế chắc nó sẽ xấu. Nhưng mà không sao, giá có 1 triệu thì anh em đòi nào. Đây 1 triệu không, nhưng thế là 1 triệu full phím luôn đấy. Rồi. Ui, socket hot swap nó vẫn theo kiểu dạng phổ biến nha anh em. Mình không rõ là của bên nào, nhưng mà theo kiểu dạng socket hot swap phổ biến, chứ không phải là cái kiểu rivet gì đó như mấy con giá siêu rẻ hơn nữa, chỉ có khoảng 500-600 nghìn, 600-700 nghìn. Nên là cái kiểu này chắc chắn là sẽ bền hơn. Con này thì là clicky rồi. Sau đây anh em chắc mình mua nhầm đấy. Chứ đời nào mình mua clicky, đời nào mình chơi clicky.
Switch này thì cũng switch này là của Otemu, các bạn ạ. Còn cái phiên bản gì thì mình không biết, nhưng mà đấy cơ bản nó là như vậy. Con này thì có 3 mốt, thế nên là mình sẽ phải tìm ở đây wireless 2.4 đây, cũng có chỗ cất nam châm các thứ rất là ok. Đấy. Rồi, sơ thì cái sự cứng cáp khi mà mình cầm trên tay rất là tốt. Cái phần plate của chúng ta ở giữa vẫn là plate kim loại nhé các bạn nhé. Vẫn là plate kim loại, cũng được sơn đen luôn, đồng bộ của màu, nhìn rất là ok, trau chuốt cẩn thận, cứng cáp chắc chắn. Đó, riêng về khoản này thì các bạn không bao giờ phải lo rồi, gắn switch các thứ là ok. Rồi start thì sao? Nghe start test start với clicky thì Jelly Black cũng được. Anh em đợi tôi tí. Tôi quyết định là sẽ test start stop của nó, nhưng mà mỗi tội phải lắp cái switch linear vào đây để mà test. Rồi sẽ test hai cái 2U, sau đó sẽ test cái 625U thôi, chứ không test nhiều làm gì, vì điều mất thời gian. Tại xác định là anh em về cũng mốt lại được ấy mà. Ôi tính ra là tháo ra các thứ rất là nhẹ nhàng. Đấy. Ôi dưới cấn. À quên, nhổ cái em gì, mình bị ngáo nữa rồi. Đây chứ. Đấy, chặt đấy. Ôi tính ra là con này nhìn quả led này ổn áp phết anh em ạ. Start thì ui, các bạn nhìn cái start này, chắc luôn. Đó, chắc luôn. Này sao? Chắc. Không chắc bằng cái kia nhưng cũng ở mức gọi là chấp nhận được. Này anh em chèn thêm một tí xíu giấy là ok. Đó. Ok, nói chung là anh em sẽ cần chèn thêm vào một chút xíu. Riêng cái spray này là ok, chắc chắn, và cũng có một ít mỡ preloop ở đây này. Các bạn thấy chưa? Đấy. Ok, giờ chúng ta sẽ thay thử cái Akakao Jelly Black vào đây. Thực ra mình cũng chẳng mong mỏi gì nhiều con switch này đâu, chỉ có điều là thử xem cái start nó như thế nào ấy mà. Thôi anh em làm lại đi, mệt mỏi, anh em làm lại đi. Nhưng mà bởi vì có hot swap lại còn là plate mount, thế nên là anh em làm lại cũng rất là dễ thôi. Không phải giọng vừa đâu. Ui, không tích luôn ạ. Được quá nhờ. Nốt cái này xem này. Nói chung là làm lại đi. Đó, anh em thấy không? Gần một củ nhá, anh em. Full phím, len lủng các thứ rất là ok, đẹp. Cây cáp cũng tạm chấp nhận được, nếu không muốn nói là cái phông này cũng thuộc dạng là đẹp của nó đấy. Chỉ có điều là ASA thì chắc là hơi kén, anh em gõ một chút xíu, với cả cái này nó bị bóng quá thì chắc là cũng vừa dễ xước này và vừa dễ bay cái lớp sơn này đi. Quan trọng nhất là vẫn có 3 mốt, thậm chí lại còn có rất nhiều những cái có sẵn ở đây, rồi led lủng các thứ cũng ngầu đét luôn. Chưa đến củ, anh em thấy sao? Comment nhá. Riêng cái khoản có hot swap này, full phím này, 3 mốt này là thấy nó đáng chơi rồi đấy. Ok anh em, bye bye anh em.